Khi nào thì thế giới hết dầu mỏ, mà hết dầu mỏ rồi thì con người sẽ dùng cái gì để mà sống? Nói về chuyện khi nào thế giới hết dầu thì phải thú thực với các bạn một điều như thế này. Thế giới đã sắp hết dầu từ 50 năm trước rồi. Cụ thể là vào những năm 1970, các nhà khoa học đã từng rung chuông cảnh báo rằng chúng ta chỉ còn đủ dầu dùng cho khoảng 30 năm nữa thôi. Thế mà giờ đây, chúng ta đang ở năm 2026, thời điểm video này xuất bản. Xe cộ vẫn chạy ầm ầm, máy bay vẫn bay đầy trời, mà xăng thì vẫn cứ đầy bình. Tại sao lại có một nghịch lý như vậy? Đó là bởi vì trữ lượng dầu mỏ không phải là một con số cố định nằm trong một cái bình chứa khổng lồ. Nó phụ thuộc vào hai thứ, công nghệ và giá cả. Ngày xưa thì chúng ta chỉ biết chọc ống hút vào những túi dầu lộ thiên hoặc nằm nông ngay dưới mặt đất. Ví dụ như là giống việc hớt váng mỡ trên bát canh. Nhưng khi những chỗ dễ ăn đó hết đi, con người lại phát minh ra những mũi khoan thần dầu có thể đâm xuyên qua vài cây số nước biển, rồi lại xuyên tiếp vài cây số đá cứng để tìm dầu. Thậm chí giờ đây, người ta còn có công nghệ thủy lực cắt phá, tức là dùng áp lực nước cực mạnh để xé toạc các lớp đá phiến, bắt những giọt dầu cứng đầu nhất cũng phải chui ra. Mỗi khi công nghệ tiến lên một bước, kho dầu của thế giới lại tự nhiên phình to ra thêm một đoạn nữa. Thế nhưng, chúng ta cũng không thể lạc quan mãi được. Dầu mỏ không phải là nấm sau mưa, nó cần hàng triệu năm phân hủy từ xác sinh vật biển để hình thành. Và chúng ta đang tiêu thụ trong một ngày số lượng dầu mà thiên nhiên mất hàng nghìn năm mới tạo ra được. Các báo cáo uy tín nhất hiện nay đều chỉ ra rằng với tốc độ đốt dầu như hiện nay, chúng ta chỉ còn khoảng 50 năm cho dầu mỏ và tầm chục năm nữa cho khí đốt. Nhưng bạn biết điều gì mới là thú vị hay không? Có lẽ chúng ta sẽ chẳng bao giờ cần dùng đến giọt dầu cuối cùng đâu. Không phải vì nó đã hết sạch sành xanh, mà vì nó sẽ trở nên quá đắt đỏ và khó lấy đến mức người ta thà bỏ đi tìm thứ khác còn hơn. Giống như thời kỳ đồ đá kết thúc, không phải vì thế giới đã hết đá, mà vì con người đã tìm thấy đồng và sắt tốt hơn nhiều. Thời đại của dầu mỏ cũng vậy, nó sẽ kết thúc khi chúng ta tìm thấy một nguồn máu mới mạnh mẽ và sạch sẽ hơn. Khi nhà vua dầu mỏ bắt đầu suy yếu và chuẩn bị thoái vị, một cuộc đua vương quyền trong thế giới năng lượng vẫn đang diễn ra cực kỳ gắt gao. Sẽ không có một cá nhân độc lập nào đủ sức thay thế hoàn toàn dầu mỏ, mà đó sẽ là một đội hình phối hợp cực kỳ ăn ý giữa nhiều nguồn năng lượng khác nhau. Đầu tiên phải kể đến bộ đôi anh em cây khế, đó là điện mặt trời và điện gió. Đây là những nguồn năng lượng từ trên trời rơi xuống theo đúng nghĩa đen. Bạn cứ tưởng tượng mà xem, mỗi giờ đồng hồ, mặt trời đổ xuống trái đất một lượng năng lượng đủ để cả thế giới dùng trong cả năm. Vấn đề duy nhất từ trước đến nay đó là làm sao để bắt được nó và cất đi để dùng lúc trời mưa hay là ban đêm. Cái hay là công nghệ pin đang tiến hóa nhanh khủng khiếp, giống như cách mà chiếc điện thoại cục gạch ngày xưa biến thành smartphone bây giờ. Những siêu nhà máy sản xuất pin đang mọc lên khắp nơi để giải quyết bài toán tích trữ. Khi đó, mỗi mái nhà sẽ là một nhà máy điện, mỗi cơn gió thổi qua cánh đồng đều tạo ra tiền. Nó xanh, nó sạch và quan trọng nhất, nó chẳng thuộc sở hữu của riêng quốc gia nào, không ai có thể khóa van mặt trời hay là cấm vận gió được. Nhưng nếu nói về sức mạnh thuần túy thì chúng ta không thể bỏ qua người khổng lồ bị hiểu lầm, đó là năng lượng hạt nhân. Lâu nay người ta vẫn sợ nó về những ký ức liên quan đến Chernobyl hay là Fukushima. Nhưng thực tế đây là nguồn điện ổn định và bền bỉ nhất hiện nay. Các lò phản ứng thế hệ mới giờ đây nhỏ gọn, an toàn đến mức có thể tự ngắt mà không cần sự can thiệp của con người nếu có sự cố. Và vũ khí tối thượng mà các nhà khoa học đang theo đuổi chính là phản ứng nhiệt hạch, hay còn gọi là tạo ra mặt trời nhân tạo trên trái đất. Thay vì phân chia nguyên tử như cũ, chúng ta ép chúng dính vào nhau. Nếu làm được điều này, chỉ cần một cốc nước biển, người ta có thể tạo ra năng lượng tương đương với hàng nghìn lít dầu mà hoàn toàn không có chất thải phóng xạ nguy hiểm. Đó chính là chén thánh sẽ giúp nhân loại thoát khỏi nỗi lo năng lượng vĩnh viễn. Bên cạnh đó, còn một nhân vật bí hiểm khác đang nổi lên, đó là hydro xanh. Bạn cứ tưởng tượng hydro giống như một loại pin lỏng. Chúng ta dùng điện sạch để tách nước thành hydro, sau đó bơm vào xe, vào tàu thủy hoặc máy bay. Khi cháy nó không nhả khói đen kịt mà chỉ thải ra nước tinh khiết. Đây chính là cứu cánh cho những ngành công nghiệp nặng như sản xuất thép hay là vận tải xuyên đại dương. Những nơi mà viên pin điện bình thường không thể gánh vác nổi vì quá nặng. Sự kết hợp giữa điện mặt trời, gió, hạt nhân và hydro sẽ tạo thành tứ trụ vững chắc, đẩy dầu mỏ vào một viện bảo tàng theo cách êm đẹp nhất. Nhưng không có dầu mỏ rồi thì cuộc sống sẽ như thế nào nhỉ? Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu một sáng thức dậy, toàn bộ dầu mỏ biến mất thì chuyện gì sẽ xảy ra hay không? Không chỉ là xe không chạy được nữa, mà cái bạn đang ngồi, cái áo bạn đang mặc, cái bàn chải đánh răng hay thậm chí là lớp vỏ điện thoại bạn đang cầm, phần lớn đều có gốc gác từ dầu mỏ, gồm có nhựa và sợi tổng hợp. Thế nên khi thế giới hết dầu, đó sẽ là một cuộc cách mạng về phong cách sống, chứ không chỉ là đổ xăng.
Đầu tiên là giao thông, bộ mặt rõ rệt nhất, dễ cảm nhận. Đường phố sẽ im lìm một cách lạ thường, không còn tiếng gầm rú của động cơ, không còn mùi khói khét lẹt. Những chiếc xe điện sẽ lướt đi nhẹ nhàng như những bóng ma. Hệ thống giao thông công cộng như tàu điện ngầm, tàu cao tốc sẽ trở thành xương sống của mọi thành phố. Thậm chí là với sự phát triển của công nghệ không dây thì chúng ta sẽ còn rất nhiều điều thú vị nữa. Xe cộ có thể vừa chạy vừa sạc ngay trên đường, giúp chúng ta không bao giờ phải lo chuyện dừng lại đổ xăng hay là cắm sạc nữa. Nhưng cái thay đổi sâu sắc nhất lại nằm ở những thứ chúng ta không nhìn thấy ngay, đó là ngành nhựa. Hiện nay chúng ta đang sống trong kỷ nguyên của nhựa dầu mỏ, thứ mất hàng trăm năm để phân hủy. Trong tương lai không dầu, chúng ta sẽ chuyển sang nhựa sinh học, đó là nhựa làm từ ngô, từ bèo tây, từ nấm hoặc thậm chí là từ vỏ tôm cua. Những loại vật liệu này thì bền chẳng kém gì nhựa cũ, nhưng khi dùng xong, bạn chỉ cần vứt ra vườn và nó sẽ biến thành phân bón cho cây, một vòng tuần hoàn hoàn hảo. Ngành nông nghiệp cũng sẽ thay đổi chóng mặt. Hiện nay chúng ta đang dùng rất nhiều phân bón hóa học làm khí tự nhiên. Khi không có những thứ đó, con người sẽ phải quay lại với canh tác hữu cơ nhưng ở một đẳng cấp cao hơn, nông nghiệp chính xác. Những drone sẽ bay lượn trên cánh đồng, sử dụng cảm biến để biết chính xác cây nào thiếu nước, cây nào cần dinh dưỡng để bón đúng chỗ đó, thay vì rải tràn lan như bây giờ. Thức ăn của chúng ta sẽ sạch hơn, an toàn hơn và thuận tự nhiên hơn bao giờ hết. Ngay cả cách chúng ta thiết kế nhà cửa cũng khác. Thay vì xây những tòa nhà bê tông cốt thép ngốn năng lượng để làm mát hay sưởi ấm, kiến trúc tương lai sẽ tận dụng tối đa ánh sáng mặt trời và sự thông thoáng tự nhiên. Những tấm kính cửa sổ chính là những tấm pin mặt trời trong suốt. Mỗi ngôi nhà không chỉ là nơi để ở mà còn là một cơ thể tự cung tự cấp năng lượng. Nghe thì có vẻ chúng ta đang tiến tới một thiên đường xanh mướt, nhưng sự thật là con đường này không trải đầy hoa hồng, mà nó giống như ở một trận đấu căng thẳng mà chúng ta bị dẫn trước và phải lội ngược dòng. Thách thức đầu tiên và lớn nhất chính là đầu tiên là tiền đâu. Để thay đổi toàn bộ hệ thống hạ tầng đã vận hành bằng dầu mỏ cả trăm năm nay, thế giới cần hàng chục, thậm chí là hàng trăm nghìn tỷ đô la Mỹ. Bạn cứ tưởng tượng việc dỡ bỏ hàng triệu cây xăng để thay bằng trạm sạc, hay việc xây dựng lại mạng lưới điện quốc gia để chịu tải được lượng xe điện khổng lồ, đó là một bài toán cực kỳ khó. Đó là chưa kể đến những quốc gia nghèo, họ lấy đâu ra tiền để chạy đua theo công nghệ xanh khi mà cơm ăn áo mặc hàng ngày đang còn chưa đủ. Thách thức thứ hai là một nghịch lý mới, cơn khát khoáng sản. Để làm ra pin xe điện, chúng ta cần lithium, cần coban. Để làm ra túp pin gió, chúng ta cần đất hiếm. Và bạn có biết không, việc khai thác những thứ này cũng gây ô nhiễm và tàn phá môi trường không kém gì khoan dầu nếu không được quản lý tốt. Hơn nữa, những mỏ khoáng sản này không nằm rải rác mà tập trung ở một vài quốc gia. Điều này dẫn đến một cuộc chiến địa chính trị mới. Nếu ngày xưa người ta đánh nhau vì dầu mỏ ở Trung Đông, thì tương lai có thể người ta sẽ giành ảnh hưởng ở những nơi có mỏ lithium hay đất hiếm. Và cuối cùng là sự kháng cự của những gã khổng lồ cũ. Những tập đoàn dầu mỏ và những quốc gia sống dựa vào xuất khẩu dầu sẽ không dễ dàng từ bỏ quyền lực của mình. Họ có tiền, có tầm ảnh hưởng và họ sẽ tìm mọi cách để kéo dài thời gian hoàng kim của dầu mỏ, thêm chút nào hay chút ấy. Cuộc chuyển dịch này không chỉ là chuyện kỹ thuật mà còn là một cuộc đấu trí căng thẳng trên bàn cờ chính trị thế giới. Tuy nhiên, chúng ta hãy cứ tin vào trí tuệ của con người. Khi bị đẩy vào tình thế khó, con người luôn biết cách tạo ra những điều kỳ diệu. Dầu mỏ có thể cạn, nhưng sức sáng tạo của nhân loại thì vô hạn. Thế giới không dầu mỏ không phải là một viễn cảnh tận thế, mà thực chất là một sự khởi đầu mới, sạch hơn, thông minh hơn và bền vững hơn. Chúng ta đang sống trong những năm tháng bản lề của lịch sử, nơi mà mỗi hành động nhỏ như chọn một chiếc xe điện hay hạn chế túi ni lông cũng đều mang ý nghĩa rất lớn. Dầu mỏ đã hoàn thành xuất sắc sứ mệnh của nó là đưa con người từ thời đại cơ khí thô sơ lên đỉnh cao công nghệ. Giờ là lúc nó cần được nghỉ ngơi dưới lòng đất, nhường chỗ cho những nguồn năng lượng tinh khiết từ bầu trời và từ chính sức mạnh của hạt nhân. Tương lai đang ở rất gần và nó đang thực sự đáng để chúng ta chờ đợi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị thì bạn hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.